Malaysia, country of Southeast Asia, lying just north of the equator, that is composed of two non-contiguous regions: Peninsular Malaysia, Semenanjung Malaysia, also called West Malaysia, Malaysia Barat, which is on the Malay Peninsula, and East Malaysia, Malaysia Timur, which is on the island of Borneo. The Malaysian capital, Kuala Lumpur, lies in the western part of the peninsula, about 25 miles 40 kilometers from the coast. The administrative center, Putrajaya, is located about 16 miles 25 kilometers south of the capital. Malaysia, a member of the Commonwealth, represents the political marriage of territories that were formerly under British rule. When it was established on September 16, 1963, Malaysia comprised the territories of Malaya, now Peninsular Malaysia, the island of Singapore, and the colonies of Sarawak and Sabah in northern Borneo. In August 1965, Singapore seceded from the Federation and became an independent republic. Malaysia, a member of the Commonwealth, represents the political marriage of territories that were formerly under British rule. When it was established on September 16, 1963, Malaysia comprised the territories of Malaya, now Peninsular Malaysia, the island of Singapore, and the colonies of Sarawak and Sabah in northern Borneo. In August 1965, Singapore seceded from the Federation and became an independent republic. The long, narrow, and rugged Malay Peninsula extends to the south and southwest from Myanmar and Thailand. The Malaysian portion of it is about 500 miles 800 kilometers long and, at its broadest east-west axis, about 200 miles 320 kilometers wide. About half of peninsular Malaysia is covered by granite and other igneous rocks, one-third is covered by stratified rocks older than the granite, and the remainder is covered by alluvium. At least half the land area lies more than 500 feet 150 meters above sea level. Peninsular Malaysia is dominated by its mountainous core, which consists of a number of roughly parallel mountain ranges aligned north-south. The most prominent of these is the main range, which is about 300 miles 480 kilometers long and has peaks exceeding 7,000 feet 2,100 meters. Karst landscapes, limestone hills with characteristically steep whitish-gray sides, stunted vegetation, caves created by the dissolving action of water, and subterranean passages are distinctive landmarks in central and northern peninsular Malaysia. Bordering the mountainous core of the coastal lowlands, 10 to 50 miles 15 to 80 kilometers wide along the west coast of the peninsula, but narrower and discontinuous along the east coast. East Malaysia is an elongated strip of land approximately 700 miles 1,125 kilometers long with a maximum width of about 170 miles 275 kilometers. The coastline of 1,400 miles 2,250 kilometers is paralleled inland by a 900-mile (L. 450 km) boundary with Kalimantan. For most of its length, the relief consists of three topographic features. The first is the flat coastal plain. In Sarawak, where the coastline is regular, the plain averages 20 to 40 miles 30 to 60 kilometers in width, while in Sabah, where the coastline is rugged and deeply indented, it is only 10 to 20 miles 15 to 30 kilometers wide. Inland from the coastal plain is the second topographic feature, the hill and valley region. Elevations there generally are less than 1,000 feet 300 meters, but isolated groups of hills reach heights of 2,500 feet 750 meters or more. The terrain in this region is usually irregular, with steep-sided hills and narrow valleys. The third topographic feature is the mountainous backbone that forms the divide between East Malaysia and Kalimantan. This region, which is higher and nearer to the coast in Sabah than in Sarawak, is composed of an eroded and ill-defined complex of plateaus, ravines, gorges, and mountain ranges. Most of the summits of the ranges are between 4,000 and 7,000 feet to 1,200 and 2,100 meters. Mount Kinabalu towers above this mountain complex, at 13,455 feet 4,101 meters. It is the highest peak in Malaysia and in the Southeast Asian archipelago as a whole.
Peninsular Malaysia is drained by an intricate system of rivers and streams. The longest river, the Pahang, is only 270 miles 434 kilometers long. Streams flow year-round because of the constant rains, but the volume of water transported fluctuates with the localized and torrential nature of the rainfall. Prolonged rains often cause floods, especially in areas where the natural regimes of the rivers have been disrupted by uncontrolled mining or agricultural activities. As in peninsular Malaysia, the drainage pattern of East Malaysia is set by the interior highlands, which also form the watershed between Malaysia and Indonesia. The rivers, also perennial because of the year-round rainfall, form a dense network covering the entire region. Malaysia, quốc gia Đông Nam Á, nằm ngay phía bắc của xích đạo, bao gồm hai khu vực không tiếp giáp: bán đảo Malaysia, Semenanjung Malaysia, còn gọi là Tây Malaysia, Malaysia Barat, nằm trên bán đảo Mã Lai, và Đông Malaysia, Malaysia Timur, trên đảo Borneo. Thủ đô Malaysia, Kuala Lumpur, nằm ở phía tây của bán đảo, khoảng 25 dặm 40 km từ bờ biển. Trung tâm hành chính Putrajaya, nằm cách thủ đô khoảng 25 km về phía nam. Malaysia, một thành viên của khối thịnh vượng chung, đại diện cho cuộc hôn nhân chính trị của các lãnh thổ trước đây thuộc quyền cai trị của Anh. Khi được thành lập vào ngày 16 tháng 9 năm 1963, Malaysia bao gồm các lãnh thổ Malaya, nay là bán đảo Malaysia, đảo Singapore, và các thuộc địa Sarawak và Sabah ở phía bắc Borneo. Vào tháng 8 năm 1965, Singapore tách khỏi liên bang và trở thành một nước cộng hòa độc lập. Malaysia, một thành viên của khối thịnh vượng chung, đại diện cho cuộc hôn nhân chính trị của các lãnh thổ trước đây thuộc quyền cai trị của Anh, khi được thành lập vào ngày 16 tháng 9 năm 1963. Malaysia bao gồm các lãnh thổ Malaya, nay là bán đảo Malaysia, đảo Singapore, và các thuộc địa Sarawak và Sabah ở phía bắc Borneo. Vào tháng 8 năm 1965, Singapore tách khỏi liên bang và trở thành một nước cộng hòa độc lập. Bán đảo Mã Lai dài, hẹp và gồ ghề kéo dài về phía nam và tây nam từ Myanmar và Thái Lan. Phần Malaysia của nó là khoảng 500 dặm 800 km dài và rộng nhất Đông Tây trục khoảng 200 dặm 320 km rộng. Khoảng một nửa bán đảo Malaysia được bao phủ bởi đá granite và các loại đá magma khác. 1/3 được bao phủ bởi các tảng đá phân tầng lâu đời hơn đá granite, và phần còn lại được bao phủ bởi phù sa. Ít nhất một nửa diện tích đất nằm trên 150 m so với mực nước biển. Bán đảo Malaysia chủ yếu là vùng lõi núi, bao gồm một số dãy núi gần như song song thẳng hàng theo hướng Bắc Nam. Nổi bật nhất trong số này là dãy chính. Đó là khoảng 300 dặm 480 km dài và có đỉnh vượt quá 7.000 feet 2.100 m. Cảnh quan núi đá vôi, những ngọn đồi đá vôi với sườn xám trắng dốc đặc trưng, thảm thực vật coi cọc. Hang động được tạo ra bởi hoạt động hòa tan của nước và các lối đi dưới lòng đất là những địa danh nổi bật ở miền Trung và miền Bắc bán đảo Malaysia. Giáp với lõi núi là những vùng đất thấp ven biển, từ 10 đến 50 dặm 15 đến 80 km rộng dọc theo bờ biển phía tây của bán đảo, nhưng hẹp hơn và không liên tục dọc theo bờ biển phía đông. Đông Malaysia là một dải thuôn dài của đất khoảng 700 dặm 1.125 km dài, có chiều rộng tối đa khoảng 170 dặm 275 km, bờ biển của 1.400 dặm 2.250 km được song hành nội địa bởi 1.900 dặm L 450 km ranh giới với Kalimantan. Trong phần lớn chiều dài của nó, bức phù điêu bao gồm 3 đặc điểm địa hình. Đầu tiên là vùng đồng bằng ven biển bằng phẳng tại Sarawak, nơi bờ biển là bình thường. Giá trị trung bình đồng bằng 20 đến 40 dặm 30 đến 60 km chiều rộng, trong khi ở Sabah, nơi bờ biển là gồ ghề và thụt sâu sắc, nó chỉ là 10 đến 20 dặm 15 đến 30 km rộng.
Nội địa từ đồng bằng ven biển là đặc điểm địa hình thứ hai, là vùng đồi và thung lũng, độ cao ở đó thường nhỏ hơn 1.000 feet 300 mét. Nhưng các nhóm đồi biệt lập có độ cao từ 2.500 feet 750 mét trở lên, địa hình vùng này thường không đều, đồi dốc và thung lũng hẹp. Đặc điểm địa hình thứ ba là núi xương sống tạo nên sự phân chia giữa Đông Malaysia và Kalimantan. Vùng này cao hơn và gần bờ biển ở Sabah hơn ở Sarawak, bao gồm một quần thể cao nguyên, khe núi, hẻm núi và dãy núi bị xói mòn và không xác định được. Hầu hết các đỉnh của dãy cao từ 4.000 đến 7.000 feet 1.200 và 2.100 mét. Núi Kinabalu tháp phía trên quần thể núi này ở độ cao 13.455 feet 4.101 mét, nó là đỉnh cao nhất ở Malaysia và trong toàn bộ quần đảo Đông Nam Á. Bán đảo Malaysia được tiêu thoát bởi một hệ thống sông suối phức tạp. Con sông dài nhất The Pahang chỉ 270 dặm 434 km dài, các con suối chảy quanh năm vì những trận mưa liên miên, nhưng lượng nước vận chuyển dao động theo tính chất cục bộ và xối xả của lượng mưa. Mưa kéo dài thường gây ra lũ lụt, đặc biệt là ở những khu vực mà chế độ tự nhiên của các con sông đã bị phá vỡ do hoạt động khai thác hoặc hoạt động nông nghiệp không được kiểm soát. Giống như ở bán đảo Malaysia, mô hình thoát nước của Đông Malaysia được thiết lập bởi các vùng cao nguyên bên trong, nơi cũng tạo thành lưu vực giữa Malaysia và Indonesia. Các con sông cũng tồn tại lâu năm vì lượng mưa quanh năm, tạo thành một mạng lưới dày đặc bao phủ toàn bộ khu vực. जब यूं जाऊं मैं